anh đang có một cái sự tiến bộ trong suy nghĩ, trong tiềm thức. Gò thái dương của anh á, cũng rất là đầy nha. Anh có thấy không? Nó nổi trội lắm luôn á. Thường Quang xin chào tất cả mọi người đã trở lại kênh của mình. Hôm nay mình lại tiếp tục xem chỉ tay cho những thành viên của gia đình Thường Quang của chúng ta. Thì bàn tay hôm nay là của một anh có năm sinh 1979. Anh này không hỏi mình về những cái vấn đề trong cuộc sống. Tuy nhiên á, theo như mà mình xem qua ngày sinh của anh thì mình nhận thấy rằng anh đang có một cái sự tiến bộ trong suy nghĩ, trong tiềm thức, và anh đang mong muốn một cái điều là mang lại nhiều lợi ích cho những người khó khăn, cơ nhở. Đặc biệt, anh đang rất muốn mở một cái công ty hoặc là một cái cơ sở nào đó có thể giúp ích cho bà con và cho những người gặp hoàn cảnh éo le, khó khăn. Thì đây chính là tâm nguyện của anh ta từ thời điểm anh ta gặp phải cái sự thay đổi trong cái nhận thức của mình. Thì tại sao anh ta lại có sự thay đổi lớn đó? Để có thể biết được điều này, chúng ta chỉ còn một cách duy nhất là luận giải những cái đường chỉ tay của anh ta thông qua lòng bàn tay này mà thôi. Sau đây mình sẽ bắt đầu. Đầu tiên là chúng ta sẽ nhìn vào bàn tay trái của người đàn ông này. Cái điểm đặc biệt mà mình lưu ý ở đây chính là đường sinh đạo bị đứt đoạn tầm ở độ tuổi từ 20 cho đến 25. Đây có phải là một cái trận thập tử nhất sinh hay không? Để biết được điều này, chúng ta phải nhìn qua bàn tay phải xem đường sinh đạo có được nối liền hay là bị đứt đoạn tiếp tục y như bên bàn tay trái hay không. Mình sẽ mở qua bàn tay phải của anh ta nha. Thì bên bàn tay phải này có cái đường sinh đạo rất đậm, dài, và thậm chí anh ta không có nét đứt ở giữa nữa. Như vậy thì mình sẽ vẽ lại đường sinh đạo cho các bạn thấy. Thì tại sao hôm nay mình lại cho anh thấy bàn tay phải của anh có một cái đường sinh đạo như vậy? Bởi vì thời điểm mà 20 cho đến 25 tuổi, anh đã trải qua một cái sự thay đổi trong cái nhận thức của mình. Từ đó đã làm cho cuộc sống của anh nó tốt đẹp hơn và có phần là theo chiều hướng tích cực hơn. Vì vậy mà đường sinh đạo của anh nó được nối liền và trở thành một cái đường hoàn chỉnh như thế này. Đây là một điều rất là đáng mừng nha anh. Vậy thì các bạn có muốn biết tại sao, vì lý do gì mà anh ta lại có sự thay đổi như thế này không à? Mình quay trở lại bàn tay trái nhé. Để luận giải cho vấn đề này, chúng ta sẽ xem xét 4 đặc điểm như sau. Thì 4 đặc điểm đó là gì? Đầu tiên, chúng ta sẽ xem xét đây là một con người có tính tình như thế nào nha các bạn. Đây, thứ nhất là về tính tình. Thứ hai, chúng ta sẽ xem người này có xuất thân như thế nào. Có xuất thân, có điều kiện hay không, có những cái sự may mắn trong công việc, trong công ăn việc làm, rồi trong gia đình có điều kiện để mà anh này có thể phát triển được sự nghiệp dễ dàng hay không. Chúng ta sẽ xem về gò kim tinh. Gò kim tinh, ngón cái, ngón trỏ, gò mộc tinh đó, và đường trí đạo. Đây là số 2. Số 2 nha các bạn. Số 2 chúng ta sẽ xem xét về vấn đề đó. Thế thì số 3 là gì? Số 3 chúng ta sẽ lưu ý cái đường đặc biệt này. Nó là cái đường ở đây nè. Nó đi tới đây và dừng lại. Nhưng mà nó có chiều hướng về gò mộc tinh. Nó có chiều hướng về gò mộc tinh. Và số 3 này chúng ta cũng phải lưu ý đến cái đường định mệnh này. Đây, đường định mệnh này.
là số 3 ha. Và cuối cùng số 4. Số 4 chúng ta sẽ lưu ý về đường tâm đạo. Và những cái dấu hiệu cho thấy những cái tài sản, những cái cơ ngơi mà anh này sẽ có được ở cái thời điểm hậu vận. Đặc biệt, ngay tại gò Thủy Tinh, anh này có xuất hiện một cái nút đuôi màu đen này. Đó. Thì ý nghĩa của nó là gì? Nó rất là quan trọng, tại vì nó xuất hiện ngay gò Thổ Tinh. Xin lỗi các bạn, nó xuất hiện ngay gò Thủy Tinh thì sẽ là một cái điểm không tốt nha các bạn. Đây chính là cái số 4. Nó sẽ liên quan đến tài vận, tài lộc và liên quan đến chuyện gia đình của anh ta luôn. Đây, đường này chính là cái đường tâm đạo nha. Rồi, sau đây chúng ta sẽ cùng bắt đầu từ cái số 1 nha. Tính tình của anh này như thế nào? Rồi, trước tiên á thì chúng ta sẽ xem tính tình của anh này nha. Thì anh này có một cái gò hỏa tinh rất là trội, rất trội nha. Cộng với lại cái ngón danh nè. Ngón danh này nó nằm tầm khoảng 3/4 của bàn tay. Kết hợp với lại cái ngón cái này nè, anh có ngón cái cực kỳ cứng và to nhất trong bàn tay này và gần như là gấp đôi luôn á. Gấp đôi so với những cái ngón khác. Thì từ 3 đặc điểm này á, chúng ta có thể nhận thấy rằng anh là người rất là cương trực, là người rất là nóng tính và cũng là người rất là trọng danh dự nha các bạn. Nếu như mà theo cái đường trí đạo này, các bạn có thể thấy á, là ở đoạn này của anh nó khá là ngắn nha. Nó bắt nguồn từ vị trí dưới gò Mộc Tinh cho đến hết gò Thổ Tinh và rất là ngắn. Tuy nhiên nó là một đường thẳng nằm ngang, sâu, đậm, cho thấy anh là một người rất là thẳng thắn, cương trực. Thì đây là một người phù hợp với những cái công việc liên quan đến làm ăn. Đặc biệt là người biết giữ chữ tín. Họ không nói hai lời đâu. Họ nói rất là ít. Họ làm thì nhiều. Nói ít nhưng mà làm nhiều. Vì vậy mà cái thời điểm mà trước 25 tuổi, mình chắc chắn là thời điểm này anh ta là một người rất là mạnh mẽ, nóng tính và rất là thích phiêu lưu mạo hiểm. Đặc biệt nha các bạn, đây là một người có một cái khả năng là sẽ thích làm những cái công việc nào đó rất là mới, nhưng mà cũng là một người khi mà có ai đó khuyên, ví dụ nếu có ai đó khuyên đây là một công việc cực kỳ khó và khi làm anh sẽ phải vấp ngã rất nhiều. Tuy nhiên anh sẽ không nghe lời khuyên và thậm chí anh muốn là một người thực sự trải nghiệm trong cái việc khó đó. Anh sẵn sàng lao vào làm. Chỉ cần anh cho là đúng thì anh sẵn sàng làm và làm bất chấp. Cũng chính vì vậy mà ở thời điểm trước năm 25 tuổi anh đã gặp rất là nhiều cái chuyện không hay trong cái chuyện làm ăn, trong cái chuyện học hành. Vì vậy mà trên cái đường trí đạo nè, trên cái đường trí đạo của anh á, chúng ta thấy rất rõ là nó không phải là những cái đường thẳng nối liền nhau, mà nó là những cái đường ghép nối từ những cái đường vân tạp. Đây chính là đường sinh đạo nè. Đó. Đặc biệt ngay tại đây nè, anh có một cái đường hướng lên như vậy, chứng tỏ anh cũng là một người rất thông minh. Tuy nhiên anh có một cái trí nhớ là không có tốt nha. Anh có một cái trí nhớ ngắn hạn nha. Vì vậy á, mà trong cái chuyện học hành của anh nó có chút vấn đề. Nó liên quan tới việc học hành. Thì tuy vậy, sau cái thời điểm 25 á, thì
cái sự nghiệp của anh nó bắt đầu phát triển. Đây, nó phát triển nè, nó là một cái đường thẳng đi ngang. Tới đây thì dừng lại. Mình sẽ vẽ tô đậm thêm bằng cái đường màu đỏ này nha. Đây. Tức là vào cái thời điểm mà từ đôi mươi, thời thiếu niên á, cho đến khi mà 25 tuổi thì anh gặp rất là nhiều trở ngại, bức trắc. Nhưng sau thời điểm đó thì anh lại có nhiều cái thành công. Nó cũng sẽ thể hiện ở cái... xin lỗi, mình đã đi qua cái đặc điểm thứ 3 rồi. Vậy thì mình sẽ tiếp tục luôn nha các bạn. Thì chúng ta sẽ xem trước thời điểm 25 tuổi á, người này đã xảy ra chuyện gì. Chúng ta sẽ coi ở đường định mệnh nha các bạn. Người này có một cái đường định mệnh cũng khá là dài, bắt nguồn từ phía gần cổ tay cho đến kéo dài cho đến đường tâm đạo rồi dừng lại. Sau đó có một cái đoạn hướng lên. Thì cái đoạn hướng lên này nó không có đi vào kẽ tay nha các bạn, mà nó đi vào cái hướng về Gò Mộc Tinh. Đó. Đường này khá dài. Tuy nhiên ở cái giai đoạn giữa nó có cái phần đây, ở cái đoạn giữa này nè, là các bạn có thấy rõ là nó hình giống như gợn sóng hay không? Đây. Thì ý nghĩa của cái đường định mệnh khi mà gợn sóng này cho thấy người này rất là bấp bênh trong cái công việc làm ăn kiếm tiền. Và có một cái đặc biệt vào cái thời điểm mà từ trước 25 tuổi có một cái đoạn đường này nè. Thì cái đường màu trắng này nè, nó xuất phát từ Gò Thái Âm hướng thẳng đến Gò Mộc Tinh, nằm dưới đường Trí Đạo, và nó chưa cắt, thậm chí chưa đụng luôn đường Sinh Đạo nha các bạn. Nó chỉ có một cái đặc điểm là cắt ngang qua đường định mệnh mà thôi. Thì ý nghĩa của nó cũng giống như cái tên của nó thôi. Nó là cái đường phá sản. Đường phá sản. Mọi thứ anh làm được đều mất hết vào cái thời điểm này nha các bạn. 25 tuổi anh bắt đầu thay đổi. Thì cái việc mà anh mất tiền nó liên quan rất là nhiều đến tính tình của anh. Và cái sự hiện diện của cái dấu chấm đen này nè. Đó. Nó cũng là một phần mang đến cái điều mà không thuận lợi trong cái chuyện làm ăn kinh doanh của anh. Nó mất rất là nhiều tiền. Đó. Gò thủy tinh này. Gò thủy tinh này nó không có được đầy nha. Nó rất là bằng phẳng. Thì điều này cũng là một cái dấu hiệu cho thấy anh đã gặp nhiều cái chông gai, nhiều trắc trở ở thời điểm rất là trẻ tuổi. Tuy nhiên, đây là một cái bàn tay tiền hung hậu kiết. Bởi vì sau cái thời điểm mà anh thất bại, sau cái thời điểm thất bại ở đây nè, bởi vì sau cái thời điểm mà anh đã trải qua cái sự thất bại á, thì công việc của anh nó có phần chao đảo, nhưng đến thời điểm khoảng tầm 30 tuổi thì anh đã lấy lại được những gì mình đã mất. Và sau cái thời điểm năm 30 tuổi á, cho đến năm khoảng 37 đến 38 tuổi thì anh có một cái sự hợp tác quý nhân giúp đỡ, và anh đang có một cái sự hợp tác với một cái người quý nhân đó. Sự hợp tác đó nó sẽ thể hiện ở cái đường âm đức này. Đây. Và cái đường này. Đó. Bởi vì đường trí đạo của anh á, thì em thấy nó chỉ tới đây mà thôi. Đây, nó tới đây, chính xác là tới đây. Ha. Rồi ở cuối đường trí đạo có cái đường màu xanh này, thì nó chính là một cái đường của quý nhân giúp đỡ. Và sau cái thời điểm năm 25 tuổi cho đến năm 40 tuổi, cộng với cái vương âm đức này, thì chắc chắn là sau độ tuổi 25 á, sau cái thất bại đó của anh, thì anh sẽ có được một cái sự gia hộ của tổ tiên, ông bà. Cộng với lại cái thời điểm tầm khoảng 37 cho đến 39 tuổi á, thì anh có được cái sự giúp đỡ của quý nhân nữa. Thì từ đây công việc của anh á, bắt đầu phát triển tốt đẹp cho đến năm khoảng 45 tuổi.
đường định mệnh của anh á, nó đi đến đường tâm đạo thì dừng lại. Thì đây cũng là cái thời điểm mà tầm khoảng 45 tuổi, tầm khoảng 45 tuổi sẽ có một cái sự thay đổi trong cái công việc của anh. Nhưng mà sự thay đổi này á, nó sẽ có chiều hướng tích cực nha anh. Bởi vì cái đường định mệnh này nó đang hướng về gò mộc tinh. Thì gò mộc tinh của mình nó sẽ đại diện cho những cái hoài bão và cho những cái điều kiện thuận lợi để mình có thể trở thành một người làm chủ thực thụ. Đó, mình sẽ trở thành một người làm chủ thực thụ. Thậm chí cái đường tâm đạo nè, anh thấy đường tâm đạo của anh á, đường tâm đạo của anh này. Đó. Em sẽ không nói về chuyện tình cảm và chuyện gia đạo nha. Bởi vì hiện nay anh đang có một cái gia đình và có những đứa con. Đây cũng có một cái dấu hiệu là anh đã kết hôn rồi và không có dấu hiệu tình cảm bị rạn nứt. Anh ha, em chỉ tập trung nói về vấn đề sự nghiệp. Rồi, thì trên đường tâm đạo có xuất hiện một cái vương đảo ở chỗ này. Tuy nhiên, nó là một đường thẳng. Đó. Thì cái dấu hiệu mà vương đảo ở đây nè, nó trùng với cái thời điểm mà anh khoảng 25 tuổi. Đó, thì nó cũng nói lên được là sau cái thời điểm năm 25 tuổi này anh có những cái biến chuyển rất là lớn trong suy nghĩ. Vì vậy, sau đó thì cái đường tâm đạo của anh nó dần đậm lên. Mình sẽ tắt cái đường tâm đạo nha, và mình sẽ phóng lớn ở chỗ này lên. Trên đường tâm đạo mặc dù ngày càng rõ, sâu và đậm, tuy nhiên có một cái đoạn phân nhánh ở tầm độ tuổi 30. Thì từ cái điều này sẽ cho thấy là thời điểm đó anh có một chút xíu gì đó lan man trong chuyện tình cảm. Và có xuất hiện một cái vết đứt ở tầm khoảng độ tuổi 34 cho tới 36 tuổi. Đây. Tuy nhiên, từ thời điểm đó trở đi á, từ thời điểm năm 36 tuổi trở đi thì anh đã có một cái đường tâm đạo rất là đẹp. Thì cái đoạn cuối của đường tâm đạo của mình á, nó đi thẳng đến gò mộc tinh. Đến gò mộc tinh nè. Mà gò mộc tinh của anh á, được một cái đặc điểm á, là không có bị cắt phá bởi những cái vân tạp nha anh. Mặc dù gò mộc tinh của anh nó không có đầy, không có nổi trội cho lắm, nhưng mà nó không bị cắt phá. Đây là một điểm cộng. Kết hợp với lại cái đường tâm đạo này. Đường tâm đạo này nó tiến thẳng đến gò mộc tinh. Và cái sự phân nhánh của đường định mệnh đây nè, kết hợp với đường tâm đạo tạo thành hình ảnh của một hình đuôi cá. Thì hình đuôi cá ở đây sẽ mang đến cho chúng ta, mang đến cho người này một cái sự thuận lợi, sự an khang trong công chuyện làm ăn. Thậm chí về vấn đề gia đình thì sẽ có một cái gia đình khá là hạnh phúc. Những cái hoài bão của anh đang mong muốn, những cái mục đích mà anh đang mong muốn giúp người, giúp đời, tạo dựng một cái cơ sở kinh doanh, cơ sở làm ăn để giúp đỡ những cái trường hợp khó khăn mà thực sự là khi mà anh nhìn đến họ, thấy họ khó khăn, anh không có chịu nổi đâu. Anh vẫn mong muốn có một cái chỗ làm, có một cách để tạo ra công ăn việc làm cho những cái người đó. Thì em nghĩ anh sẽ thành công. Anh sẽ thành công. Và cái đỉnh điểm mà anh thành công là tầm ở độ tuổi 47. Vào thời điểm 47 tuổi, anh sẽ có một cái cơ ngơi như thế. Anh ha. Anh sẽ có cơ hội và anh cũng sẽ có được cái tài sản đó. Đây, nó thể hiện ở chỗ này. Ngay cái gò thái dương của anh có một cái đường đi lên này. Đó. Và ngay tại gò thủy tinh, anh cũng tiếp tục có hai cái đường chỉ đi lên này. Đó.
Và gò thái dương của anh á, cũng rất là đầy nha. Anh có thấy không? Nó nổi trội lắm luôn á. Đó. Mặc dù cái đường công danh của anh nó không dài, nhưng mà bù lại anh được một cái gò thái dương rất là đầy và đẹp như thế này thì chắc chắn rằng trong một cái thời gian không xa, có một thời gian không xa đâu, tầm khoảng chừng 45 cho đến 47 tuổi thì anh sẽ được rất nhiều người kính trọng và ngưỡng mộ. Bởi vì cái mục tiêu của anh có thể thực hiện được nha anh. Mục tiêu của anh đang rất là đúng đắn và anh sẽ thực hiện cho bằng được. Thì vừa rồi mình cũng đã trao đổi với anh về cái đặc điểm thứ tư. Vậy thì bây giờ em sẽ quay trở lại cái đặc điểm thứ hai ha. Nói về cái sự xuất thân, những cái điều kiện thuận lợi khi mà anh đến với cuộc đời này. Thứ nhất là anh có cái ngón cái rất là cứng và thẳng. Đầu ngón cái cũng rất là to, phình ra. Thì chứng tỏ anh là một cái người, là một cái trụ cột vững vàng, có ý chí sắt đá, là một người có thể dựa dẫm được. Tức là trong gia đình chắc chắn anh là một người làm chủ. Thứ hai là anh có một cái gò kim tinh khá đầy. Sức khỏe anh cũng tương đối ok. Và cái thứ ba nữa là gốc của ngón tay cái thì và cái gò kim tinh của anh á thì nó không có những cái đường ảnh hưởng nhiều đâu. Nó cũng không cắt được tới đường sinh mệnh. Vì vậy mà anh sẽ ít gặp phải những cái điều không hay. Riêng ở trên bàn tay này á, có xuất hiện thêm một cái đường gọi là đường gia tộc nha các bạn. Đường gia tộc ngay tại đây nè, cái đường màu cam này nè, nó là hình mắt xích như vậy. Thì chứng tỏ anh là một người xuất thân trong gia đình có truyền thống. Đường này người ta còn gọi là đường gia tộc. Tức là gia đình anh cũng có điều kiện. Rồi, sau khi mà nhận định xong về điều kiện xuất thân, về điều kiện gia đình có nhiều cái sự thuận lợi cho anh, thì chúng ta sẽ đánh giá tiếp cái tổng thể bàn tay này. Nhìn chung á, tổng thể bàn tay này á, thì chúng ta thấy được là đây là một bàn tay khá cân đối. Sắc ửng hồng có, sự đều đặn của các ngón tay có. Chỉ có một điểm trừ ở chỗ là ngón trỏ rất là cong. Thì ngón trỏ cong ở đây cho thấy sự lưỡng lự ở trong con người của anh. Khi mà anh làm chủ, anh sẽ rất là thương người. Anh sẽ rất thương người nha. Chính vì vậy mà nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái chuyện làm ăn, kinh doanh của anh. Anh không có cái đường thủy tinh, nhưng anh có một cái đường định mệnh rất là đẹp, cộng với cái gò thái dương rất là tròn đầy. Vì vậy, mình khẳng định là anh sẽ có một cái hậu vận rất là tốt. Rồi, video của Thường Quang đến đây là kết thúc. Hôm nay mình rất là vui bởi vì sau khi mà xem về ngày sinh và bàn tay của anh này thì mình cảm nhận được là anh đang rất là muốn giúp đỡ rất là nhiều người trong cái hoàn cảnh Covid hiện nay. Đi ra đường là gặp người khó khăn, đi ra đường là gặp những cái người nghèo khổ, và đặc biệt là những trẻ em, thậm chí người già nữa. Thì mong muốn của anh chắc chắn sẽ thực hiện được, sẽ sớm thôi anh sẽ thành công, sẽ thành lập được một cái cơ sở kinh doanh, sẽ làm chủ được và mang tình thương, lan tỏa tình thương đến những người đó. Chúc anh thành công. Nếu có thắc mắc gì, anh có thể để lại comment của kênh Thường Quang nhé. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người.